nhớ rằng sẽ tỏ nên số tụ đồ Hmong Connect or giờ ít khỏi chờ bé chỗ là một tổ sinh gì nhớ rằng chỗ này cho chị cho phong yêu sợ đó nó welcome to Hmong Connect.org bây giờ thả cho họ website thầu này cho họ website nó này giờ bỏ mua event là công trình mua business là kiểu là lúa mua housing mua không mua là for sale thì mua hậu lử thầu này cái nó về giờ này support thì cụ sa một bỏ special event này nếu mà đã chỉ nó chỉ nên chúng dân trong tiền này chúng tôi một filter giờ này nhớ lúc lá tứ nó chỉ nên chúng tôi một click là lúc làm đó về bé một trăm mình sao là về bé support tiền nếu mà cho công chúng nó chỉ về bé một đó có special event về cho nó cho bé cho phong yêu rồi giờ cho số lượng số tụ là một post hồ sơ nếu mà cho công chúng trong nhà nó về giờ thôi bé bỏ cho công chúng trong này nó nữa nó về bây giờ click bây giờ để support để họ nói nên dùng đi trả nên chỉ có click họ nói chứ có những bỏ cho sự động theo cho mình thi theo lúc sẽ hợp tư giờ thôi nên bỏ nó ta chỉ nên supply rồi nên mà không contact cho nên đó chỉ ta để thôi nên một sắc nó ta nên cũng sẽ đặc cả một tiền cũng sẽ một sai lừa giả thế này bộ tao chỉ có đặc cả một hông chỉ nếu họ mua ít số khi thế chỉ họ nói chứ giờ support để YouTube mình server này giờ ít số khi này nếu họ dùng đi trả nên chỉ có click họ funeral cái cho nó cho phong như thế cho cái tin năng trả mong sợ là post để là mua ít số khi đi trả này chỉ nên cao nó chỉ nên post để lương tư cho sự chơi lỡ nó chỉ nên click còn nó chỉ nên post để lúc sợ tư rồi cho tụi nó thâu rồi đi trả nữa chỉ ta nữa nên họ sẽ đặt một bag rồi nên đặt một home rồi nên đặt click họ error bag nên click like họ nói chứ nên là cho nên một trò họ như thế sẽ post news sẽ cho để giờ politics đó họ nên sẽ cho họ là to nên cho lại một create to account giờ nên một họ sign up nó chỉ thôi nên sign up cho họ nói lấy là chỉ này ask cái này cho nên tụi email cho họ nói chỉ nên cho họ password chỉ nên create account chỉ thôi nên create tôi to account rồi nó chỉ nên login chỉ thôi once nên login chỉ nên post lại everything nhớ đâu họ website nó giờ nên mua là lúa rồi nên mua đã chỉ là nên post lại họ nó không for sale mua hậu lử rồi giờ mua nên mua cho là lúa business đã chỉ là nên mua post lại rồi họ nó có sự bỏ nữa so yon trong Hmong Connect.org 我找到。